cả cuộc đời. Bây giờ ngồi nhìn lại thì cô thấy là cái thời gian mình đi hát mình quá may mắn. May mắn không phải là mình nói về cái danh vọng tiền bạc gì, nhưng mà cái may mắn là cái sự bình yên. Buông xuống màn nhung danh vọng hết, người về lòng rũ sạch sầu thương. Người vào cởi áo lau son phấn, trả cả vinh hoa lẫn đoạn trường. Phải đạp đổ nội dung của 4 câu thơ, quan niệm sai lầm về con người và cuộc đời nghệ sĩ. Thì thôi bữa nay thì mình cũng hát lại nha, nhưng mà lâu lắm rồi không có ca nha. Dạ. Phù Dương ơi, làm công chúa như con, vừa lắm trận tình yêu con đã trở thành người chiến bày. Yên giáp sát sơ gươm rơi dao gai, người ngựa bơ vơ trong khi chiến trận vẫn chưa tan. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Trăm Năm Sân Khấu, một chương trình nhằm bảo tồn và duy trì tình yêu của chúng ta với các loại hình nghệ thuật của dân tộc. Và trong số podcast hôm nay, chúng tôi vui mừng được chào đón nữ nghệ sĩ Xuân Lan. Chào cô. Chào Bình. Dạ. Xuân Lan xin kính chào tất cả quý vị khán giả. Thưa cô, là trước hết là con phải thú thật với cô là đây là một cái số phát sóng rất là đặc biệt với cá nhân con. Bởi vì trước đây khi con còn làm báo và khi con dịch sách á, thì con có ký cái bút danh là Trần Minh. Chắc là cô cũng biết vì sao con lại lấy cái bút danh đó đúng không? Dạ. Thì có một chút bâng khuâng là bởi vì trong cái tuồng Bên Cầu Dịch Lụa thì chúng ta thấy là Trần Minh đã không còn, Quỳnh Nga cũng không còn, Nhuận Điền cũng không còn, nhưng mà rất may là chúng ta vẫn còn Bích Vân. Vậy thì xin cô hãy nói cho khán giả biết là cái vai diễn Bích Vân công chúa trong cái vở Bên Cầu Dịch Lụa nó có ý nghĩa như thế nào đối với cuộc đời cô? Thật ra thì trong cuộc đời của cô đi diễn thì rất là nhiều vai và qua cũng nhiều sân khấu, nhưng dường như Bích Vân công chúa lại là một cái kỷ niệm lớn. Và cô trong cuộc đời nghệ thuật của cô thì cô cũng không ngờ là như vậy. Thì trong buổi đầu tiên á, lúc cô Thanh Nga mời cô về đoàn thì mới trao cho cô vai Bích Vân công chúa. Là lúc đó là cũng nhân dịp là chị Kim Phương đóng vai đó, thì chị Kim Phương được đoàn Trần Hữu Trang mời. Thành ra cô về đúng lúc để mà được nhận cái vai đó. Thì cô Thanh Nga thường nói với cô là chị lại thích hát vai Bích Vân lắm. Tại vì Bích Vân nó có cái tính cách, nhưng mà tại vì cái mẫu người để diễn Quỳnh Nga trong đoàn mình lại không có, thành ra chị phải hát Quỳnh Nga. Đó. Thành ra lúc đó thì lúc đầu về thì mình cũng không nghĩ là cái vai này nó hay như vậy. Dạ, cũng diễn vậy thôi chứ còn nhưng khi chị Nga phân tích với mình là Bích Vân không phải là đào độc, nhưng mà Bích Vân là một cô gái rất là trong sáng, ngây thơ, nhưng mà tại do là được cưng chiều quá nên tự tin quá, thành ra khi mà Bích Vân mà gặp một cái sự thất vọng như vậy đó, thì Bích Vân mới bộc lộ ra cái sự mà đau khổ như vậy. Là do là Bích Vân tự tin quá. Mình nói rõ một chút để cho quý khán giả trẻ sau này hiểu rõ hơn á, thì tuồng Bên Cầu Dịch Lụa là tuồng của sân khấu Thanh Minh Thanh Nga. Tuồng đó là do soạn giả Thế Châu viết dựa trên một cái truyện cổ tích tên là Trần Minh Khối Chuối. Hai soạn giả tài danh Hà Triều Hoa Phượng cũng có dựa trên cái tích này và viết cái vở tuồng Quán Gấm Đầu Làng, nhưng mà có vẻ như là không có nổi tiếng bằng cái vở Bên Cầu Dịch Lụa.
Thì bên Cầu Dệt Lụa nó kể về anh Trần Minh này nhà rất là nghèo, phải khố chuối mặc chung một cái áo, một bộ đồ với lại anh Nhuận Điền. Thì cô Quỳnh Nga đã rời nhà dựng một cái quán gấm để cho ảnh lên kinh ứng thí, và sau đó thì ảnh đỗ trạng nguyên. Thì ông vua ông muốn gả cái cô công chúa Bích Vân cho anh Trần Minh này, nhưng mà cái anh Trần Minh này ảnh không chịu, bởi vì ảnh đã có vợ hứa hôn ở nhà, và điều này làm cho công chúa cảm thấy rất là tức giận. Thì cái vai Bích Vân là một cái vai cá nhân con rất là thích, là bởi vì ban đầu chúng ta rất là cảm thấy khó chịu về cái nhân vật này, vì có vẻ như nhân vật này có vẻ rất là kiêu ngạo, rất là tự tin. Nhưng mà càng dõi theo cái hành trình của Bích Vân thì chúng ta càng thấy thương cho nhân vật này. Mình thấy là đây là một nhân vật lần đầu tiên đón nhận một cái thất bại, bởi vì từ nhỏ đến lớn là cô ta là quen được nuông chiều rồi. Thì xin cô phân tích sâu hơn về cái vai Bích Vân này, vì sao nó lại hay, và cô Thanh Nga cũng như là soạn giả Thế Châu cũng như là các diễn viên khác đã bồi đắp lên cái vai diễn này như thế nào? Đầu tiên thì khi cô về cô nhận vai Bích Vân thì cô cũng chưa có cảm nhận được là cái vai Bích Vân này có cái chiều sâu. Nhưng mà khi mà đi thường đi hát, đi đường xa này kia đó, thì chị Nga ít có cho mình đi riêng lắm, chị kêu lên xe hơi đi với chị. Thì những lúc đó thì chị Nga cũng phân tích cho mình nghe, nói là vai Bích Vân không phải là một công chúa, mà không phải là một vai đào độc, không phải là dữ dằn gì hết, nhưng mà Bích Vân rất là trong sáng. Và có những cái như là thí dụ cái nào mà cổ thấy không đúng là cổ cũng cãi với ông vua như thường. Cổ cũng rất là ngay thẳng. Khi mà đức vua mà trao cho cây kiếm lệnh đó, thì cô cũng nghĩ là với một cái sắc đẹp và cái quyền quy thì cái gì mình cũng có được. Đó. Nhưng mà khi mà va chạm với thực tế, mà đối đáp với Quỳnh Nga rồi thì Bích Vân mới chợt hiểu ra là cô hoàn toàn là thất bại. Và lúc đó thì không biết làm sao, chỉ biết kêu phụ dương thôi. Kêu phụ dương rồi khóc thôi. Đó, thì mới bộc lộ được ra cái sự thất vọng của mình. Và sau đó thì cũng hăm he vài câu với Quỳnh Nga, nhưng mà rồi về cũng đâu có làm gì đâu. Đâu có bắt Trần Minh gì đâu. Thì cái cô Bích Vân đó, lúc mà anh Trần Minh không có chịu cưới cổ đó, thì ông vua đòi chém đầu anh Trần Minh, nhưng mà cổ nói thôi để con coi, con xuống dưới quê coi coi Quỳnh Nga làm sao, đúng không cô? Thì mới xuống dưới quê gặp một cái cô thôn nữ dệt gấm, và bắt đầu có một cái cuộc đối thoại. Và cô Bích Vân này đe dọa cô Quỳnh Nga là nếu như mà không có nhường Trần Minh cho cổ thì sẽ giết chết cổ, đúng không cô? Thì lần nào con coi lại cái lớp đó, con cũng cảm thấy rất là xúc động. Xúc động là bởi vì thương cho cả hai người con gái cùng một lúc. Hai người cùng thương một cái anh, nhưng mà một người thì đến trước, một người chẳng qua là đến sau mà thôi. Thì không biết là bây giờ cô có thể nhớ lại và hát lại cái đoạn mà khi mà công chúa Bích Vân cầm cái thanh gươm, nhưng mà rốt cuộc là lại run rẩy và trở thành cái người thất bại không? Cái lúc đó đó thì cái sự tranh chấp giữa hai bên rất là cao trào. Thì khi mà Quỳnh Nga nói là tôi chọn cái chết đó, thì Bích Vân rất là bất ngờ. Không ngờ luôn. Và cái sự tức giận đó thì cũng đe dọa là rút cây kiếm ra, nó khốn kiếp. Thì tưởng sau Quỳnh Nga vẫn dửng dưng. Thì Bích Vân mới là rung tay rồi, chỉ còn biết quăng hết, quăng kiếm luôn. Và mới gọi phụ dương. Thì thôi bữa nay thì mình cũng hát lại nha, nhưng mà lâu lắm rồi không có ca nha. Thì nàng sẽ chết, nàng hãy liệu lấy giữa sự giàu sang vinh hiển và cái chết, nàng hãy chọn đi. Tôi chọn cái chết. Khốn kiếp. Nàng ngu xuẩn lắm, nàng tàn nhẫn lắm.
Phụ Dương, Phụ Dương ơi, con đã thua người ta tại đây rồi. Quỳnh Nga, tại sao nàng lại chọn cái chết? Sống mà xa nhau, làm sao bằng được chết với chung tình. Ta hiểu, ta hiểu rồi. Ta đã hiểu. Sự bình thản an nhiên đợi chờ cái chết của nàng đã làm cho ta run rẩy tay gươm uy hiếp. Ta đã hiểu tại vì sao người ta lại nặng nợ yêu thương và bền lòng chung thủy. Phụ Dương, Phụ Dương ơi, làm công chúa như con, vừa lắm trận tình yêu con đã trở thành người chiến bại. Yên giáp sát sơ gươm rơi dao gai, người ngựa bơ vơ trong khi chiến trận vẫn chưa tan. Nước mắt công nương rơi dài theo đường trở lại kinh thành. Trên lưng ngựa dập dồn gió câu thiên lý, ta tưởng tim mình đang nát, dùng máu tươi bụi đường xa. Nếu được đổi thay địa vị của Quỳnh Nga, ta chấp nhận ngay mà không hề hối hận. Phụ Dương ơi, Phụ Dương đã ban cho con nhiều ân sủng, sao chẳng ban được cho con một tấm chân tình. Trời, hay quá cô ơi. Rất là xúc động, con nghe thấy y như là cái lần đầu tiên con được nghe cái vở này. Và quả thật là cái vai Bích Vân là một cái vai rất là hay. Trong tổng thể một cái vở được xem là bất tử là bởi vì trong cái vở này hình như là gần như là không có những cái nhân vật phản diện, chỉ có những con người với những cái nội tâm tranh đấu với nhau mà thôi. Cô nói về cô Thanh Nga thì cô rất là muốn nghe cái lần mà cô Thanh Nga đã mời cô, vì dường như là cô Thanh Nga tốn rất nhiều thời gian và cũng nhiều fan mới mời cô được về để hát cái vai Bích Vân, đúng không ạ? Đúng ra là giữa cô và cô Thanh Nga có một cái duyên mà cô cũng không hiểu sao lại có được. Dạ. Là tại vì trong cái cuộc đời đi hát của cô á, thì cô đi thì rất nhiều, nhưng mà cái cơ hội và cái may mắn thì không có cái cơ hội để mà về được những cái đoàn hát có tên này kia đó. Dạ. Thì trong một lần nữa cô đang diễn cho đoàn Quốc Hương Kim Chưởng, thì lúc đó thì cô Thanh Nga là diễn viên của hợp đồng với bên đoàn của anh Minh Vương, Dạ. là đoàn Việt Nam Minh Vương. Thì lúc đó cô tình hình cũng chiến sự cũng đang cao, thì cô Nga cũng muốn về thành phố để đóng phim và để gần để chăm sóc cho Cúc Cu. Dạ. Thì Dạ. cô Nga mới dự tính là nghỉ, thì bên đoàn Việt Nam Minh Vương mới đi tìm thêm đào về để tăng cường, để hỗ trợ cho cái dàn đào đang có. Lúc đó là cũng có những diễn viên rất là dễ thương như là Trang Thanh Xuân, Mộng Nghi, cô Diệu Huê, cô Trang Bích Huyền. Yeah. Thì lúc đó khán giả ở xung quanh đó họ mới chỉ, họ nói là bên đoàn Quốc Hương á, thì có Xuân Lan thì thấy hát cũng được á. Thì chị Thu á, là bà xã của anh Minh Vương á, là trưởng đoàn của Việt Nam, thì mới cho người đi tìm tới để mời mình qua bên Việt Nam để nói chuyện. Thì lúc đó thì chị tính là Xuân Lan về đó thì để mà đôn thêm cho cái dàn đào lên, thì mấy cô kia hát lên đào chính, còn mình thì sẽ đôn vào đào nhì. Thì tới chừng nói chuyện xong thì mới đưa cho cô một cái vai đào nhì. Đào nhì là cái vai trong mùa xuân ngủ trong đêm.
Thì cái đêm đó thì khi cô về cô mới sắp xếp là hát cho Quốc Hương một thời gian nữa cho có người đàng hoàng thì cô mới mới về với bên Việt Nam. Và cô nhớ đó là cái bến đó là đang diễn tại rạp của Quy Nhơn á, Wow, dạ. Quy Nhơn, thì cô mới mới về đó. Cái đêm đầu tiên qua cũng là đêm cuối của đoàn diễn ở Quy Nhơn, thì chị Thu mới nói là thôi bây giờ sẵn đêm cuối thì để cho Xuân Lan hát thử đi. Dạ. Ví dụ mình hát mà có hư thì cũng đâu có sao, đêm Dạ. đêm cuối rồi đoàn dọn đi. thì lúc đó cô cũng mới vừa học tuồng thôi, mới học tuồng chứ chưa có rap, chưa có diễn gì hết. Thì chú Ba Văn Ngà đó, thì lúc đó chú là tổng đại trưởng của bên Việt Nam Minh Vương. Chú mới nói là thôi tối nay đó bây giờ chú tập cho con cái đường dây, tập cho con cái đường dây. Thì nếu mà còn hát với cô Nga đó thì con phải lại còn nói với cô Nga một tiếng. Dạ. Có gì cô Nga cũng vớt cho mình này kia đó. Thì đó lần đầu tiên đó, thì tập với chú Ba không à, không có tập với diễn viên nào hết trơn. Nhưng mà chú Ba làm vai này, chú Ba làm vai kia. Dạ. Tới tối hóa trang á, thì mới thấy chị Nga đi vô sân khấu thì mới nghe lời chú Ba lại chào hỏi, chứ đó cô cũng ngu lắm, không biết xã giao gì. Chú Ba mới kêu lại hỏi tới dạ chị Nga ơi, tối nay á là bất đắc dĩ em phải hát liền á, em chưa có tập gì với ai, có gì thì chị bỏ qua nha. Chị Nga cười, chị Nga hiền lắm, chị Nga nói không sao đó em. Thì mình cũng yên tâm. Thì anh Minh Dương á, thì nói là nhớ ông ca chồng nha, ở bên này là sân khấu ca, em ca chồng lên cho cả. Thì anh Minh Dương cũng dặn dò vậy. Tại vì hồi còn con nít đó, thì cô Lan với anh Minh Dương cũng là bạn học chung thầy ở lớp cổ nhạc. Hồi hai đứa cũng còn nghèo khổ dữ lắm, con đi học lang thang. Thầy cũng dạy giùm không à, chứ không có tính tiền gì tới mấy đứa này đó. Tiền đâu mà trả. Thì lúc đó cái đêm đó diễn xong á, thì trong cái đêm nó lại cũng có những cái kỷ niệm cũng bất ngờ nữa. Là khi mình ra diễn với anh Minh Dương xong, diễn với chị Nga xong, đối đáp thoại rồi cũng tròn hết. Thì tự nhiên ở dưới dàn nhạc để họ ai lén để vô cái trái lựu đạn cay á. Trời. Thì bắt đầu lựu đạn cay thì bắt đầu nó bốc khói lên thì nó cay dữ lắm, cay mũi, cay mắt dữ lắm. Thì lúc đó thì cô cũng đã cũng hơi có kinh nghiệm ở miền Trung. Gặp những cái sự cố đó. Thì mình phải chạy lên trên gió để mình tránh cái hơi cay đó. Thì cô bổ cô chạy ra ngoài khỏi ngoài sau rạp luôn. Thì lúc đó cái cô mới nhớ lại cái chị Nga, chị mới nói anh Lân đó là xuống ẵm anh Quang Thành lên. Bị chân anh Thành không có được như người ta, anh đi yếu lắm. Em mới dẫn ẵm anh Thành lên đi để khán giả họ chạy tránh cái khói cay thôi. Thì cái đêm đó là nó lộn xộn như vậy đó. Rồi sau cái bữa đó là sáng chị Nga đi về thành phố luôn. Thì mình cũng không còn gặp chị lần nào nữa hết, chỉ gặp đối diện trên sân khấu chút xíu và buổi chiều chào chị một tiếng thôi, rồi thôi không có gặp chị nữa. Qua cái bến sau á, thì chú Ba Văn Ngà mới nói là bây giờ là bà bầu là chị Thu á muốn mời Xuân Lan coi như là ký cái hợp đồng là 18 tháng. Là 1 năm rưỡi. Năm rưỡi thì trao tất cả những cái vai của chị Nga cho Xuân Lan hát. Đó, còn mấy cô đã kia thì giữ y như vậy, không có đôn qua đôn lại hết. Lần đầu tiên cô gặp cô Thanh Nga là cô có một cái ấn tượng là nó quá sức sâu đậm rồi. Bởi vì cô Thanh Nga lúc đó là huyền thoại rồi đúng không? Là một ngôi sao lớn nhất của cải lương vào cái thời điểm đó, mà rất là gần gũi, không hề tỏ ra ngôi sao và còn tạo cho cô cảm giác rất là thoải mái.
Và khi mà xảy ra một cái sự cố thì cô Thanh Nga tỏ ra là một người luôn biết quan tâm Đúng rồi, đến quan người tâm khác. tới những cái người yếu đuối Dạ. nhất. Và theo một cách nào đó thì cô Thanh Nga cũng giống như là một cái vì sao may mắn của cô, bởi vì cô Thanh Nga vừa rời đi là cô có một cái hợp đồng 18 tháng và diễn hết những cái vai chính, đúng không ạ? Dạ. Dạ. Vậy thì mình nói tiếp về cái giai đoạn sau này khi mà cô gặp lại cô Thanh Nga ở đoàn Thanh Minh, đúng không ạ? Vì sau này hình như là cô Thanh Nga có đi tìm cô, và thời gian đó hình như tìm cũng không dễ dàng lắm, đúng không cô? Dạ. Dạ. Thì tới chừng sau giải phóng thì chị Nga mới về đoàn Sài Gòn 1. Dạ. Rồi cái chị mới làm trở lại đoàn Thanh Minh. Thì khi mà chị làm á, thì mình cũng không ngờ, chị mới nhắn những cái nghệ sĩ quen đó đi xuống tỉnh đó. Có gặp Xuân Lan thì nói Xuân Lan về gặp chị. Dạ. Đó. Thì chị cũng không ngờ được một cái sự quan tâm của chị Nga như vậy nha. Dạ. Mình thấy cũng mình có về rồi thì chị Nga nói là em có muốn về đây với chị không? Nhưng đương nhiên là em muốn chứ. Về thứ nhất là lúc đó là gần như là mình cũng muốn về, đi cũng mấy chục năm lưu diễn rồi. Đi mà những cái đoàn tỉnh, đi Trung, đi Nam này chứ mình đâu có được hát thành phố. Dạ. Thì cũng muốn về thành phố để gần với gia đình của mình. Dạ. Nhưng mà lúc đó ở dưới này đó thì những cái đoàn mà mình đang đi là lúc đó đang đi cho anh Phương Bình, Dạ. Hương Dạ Thảo Phương Bình. Thì chị mới xuống chị nói với chị B là bà bầu của Phương Bình đó, là bà xã của anh Phương Bình đó, nói là em muốn đi về, em đi theo chị Nga. Mình nói đi theo thôi chứ không có nói được đoàn nào mời. Cái chị B nói suy nghĩ, chị mời ra, bây giờ lên lương nữa và đưa tiền nữa, lương gấp 2 lần rưỡi cái lương cũ. Wow. Và đưa tiền nữa. Cái mình mới, mặc dù thấy tiền thì cũng thích lắm nha. Dạ. Nhưng mà cũng chạy về họ nói chị Nga nói, chị ơi bà bầu quá lên như vậy nhưng mà em không nhận. Em vẫn đi theo chị. Chị Nga nói không, nhận đi. Bây giờ cái lúc này là cái lúc giao thời, cũng như là tiền bạc này kia cũng hơi khó kiếm. Nếu mà em có cơ hội mà em nhận được cái số tiền lớn á, thì và lương cao thì em cứ đi. Em cứ đi rồi lúc nào có em về cũng được hết á. Lúc nào em về cũng được. Thì cái mình mới trở lại, nhưng mà cũng nhớ chị, nhưng mà thôi cũng phải đi. Thứ nhất là mình thấy là đoàn người ta cũng đang cần người, ta cũng thiếu đào, thì thôi mình cũng tiếp tục đi. Tiếp tục vừa tốt cho mình mà vừa tốt được. Thì cô mới đi một thời gian nữa. Đi thời gian nữa thì anh Minh Dương lại làm đoàn lại. Anh Minh Dương làm đoàn lại, cái cho người qua kiếm. Cái lúc này mình mới suy nghĩ, thì anh Minh Dương và anh Phương Bình hai bên đều trả lương cao như nhau. Thì cô mới nghĩ là thôi bây giờ anh Minh Dương lúc trước á, thì mình vừa ký với người ta 18 tháng thì giải phóng vô đó. Do là tình hình tuần tích này kia không phù hợp nữa, thành ra anh phải ngưng đoàn ảnh, thì mình mới qua đoàn của Phương Bình. Thì thôi bây giờ nếu mà chọn thì phải trở về để trả nợ cho ảnh, mặc dù là bên anh Minh Dương không ràng buộc, không đòi hợp đồng cũ gì hết. Coi như qua rồi thôi bỏ. Nhưng mà mình thì lại có cái tánh là tình nghĩa đó ha. Tình nghĩa. Thôi về hát với Minh Dương. Thì khi quay về diễn với anh Minh Dương cũng một thời gian nữa, thì cùng đi với mình lúc đó thì có Ngân Hà. Ngân Hà là sau này là diễn viên chính của đoàn Phước Chung á. Với lại Quỳnh Long. Thì mình với Ngân Hà là hai đứa rất là thân. Thì đi suốt cái lưu diễn đó thì Ngân Hà được đoàn Phước Chung thành phố mời về. Thì lúc đó cái còn mình ở lại mình gánh đoàn, cái mình buồn. Lúc đó bạn bè mà nhớ Ngân Hà nói trời ơi làm sao đi về chơi này. Rồi đó đi hát vậy chứ cũng còn ham chơi lắm. Nói chị Nga ơi, em muốn đi về quá, tại vì em ở dưới Ngân Hà nó nghỉ rồi, còn mình em buồn quá. Thì anh Minh Dương thì bên đoàn anh cũng vẫn có thể, người ta vẫn kêu đào khác được.
chứ không có gì. Thì chị Nga nói gì thì thôi, về thì về luôn đi. Dạ. Cứ nhá nhá hoài mới về. Dạ. Và lúc đó thì cô đã chính thức về chung đoàn với lại cô Thanh Nga. Dạ. Dạ. Và đó là lúc mà bắt đầu có vai Bích Vân như là chúng ta đã biết, đúng không ạ? Thì về cũng vừa đúng lúc chị Kim Phương nghỉ đi về Trần Hữu Trang. Dạ. Dạ. Thì chị Kim Phương cũng hỗ trợ nhắc tuồng cho mình diễn cái vai của chị, hát thử á. Dạ. Hát thử ở rạp 30 tháng 4 Gò Vấp. Dạ. Đó là lần đầu tiên mình diễn vai đó. Dạ. Bên cạnh là một cái người bạn diễn ở trên sân khấu á, thì cô Thanh Nga còn là một người Như chị. một người chị. Dạ. Thì cô và cô Thanh Nga có những cái kỷ niệm gì bên ngoài sân khấu không? Kỷ niệm gì ở ngoài đời mà hai chị em đi chơi, đi ăn tiệc hay gì đó với nhau? Dạ. Thì lúc đó thì mình cũng nói đúng là cũng còn nhà quê lắm, không có chơi cái gì hết, chỉ ngoài cái chiều tới rạp hát xong về nhà chiều tới rạp. Thì chỉ có thỉnh thoảng là khi nào sinh nhật hay những cái tiệc gì ở nhà chị Nga đó, thì chị sẽ mời mình với lại ban múa, là những đứa là em của chị đó. Là chị thí dụ như nguyên một ban múa với mình với Kim Hương, Ngọc Bích đó, rồi mấy anh ban nhạc. Tại vì nhà chỉ có cây dương cầm đó, thì tới chơi rồi mà chỉ mời sinh nhật của chị, mình cũng rất là khờ. Nói tối nay sinh nhật chị Nga, nghe lại nha, nghe lại mà không có mua gì chứ. Không có biết. Thì sinh nhật là không có quà, cũng không có biết. Chứ theo người ta cũng phải ít nhất cũng phải này đi lại mình không nhá. Giờ chị Nga cho ăn gì ăn. Muốn ăn chị tập cho mình vui chơi rồi ca hát rồi kia trong nhà chị vậy đó. Nhờ khi nhớ kỷ niệm vui cái là khi đi về á, thì mấy đứa ban múa thì cũng có con trai có con gái. Hồi xưa có Tất Mi Long, Tất Mi Lân, rồi Chí Tài, anh của Ngọc Bích. Đó, rồi mấy đứa con trai có con gái có, thì hai bên đó, khi mà đi ra đi về đó thì chị với anh Lân sẽ đứng ở cửa và hôn mỗi đứa một cái. Thì anh Lân thì hôn bên gái, chị Nga hôn con trai. Cái mình sợ quá trời. Trời, chết rồi, thay vì sao chị Nga không hôn mình để anh Lân hôn. Vậy cũng nhát nữa. Cái đi ra cái lẹ rón đéo đi ra đưa mặt hùng cái chạy ra ngoài. Trời, hai chân đi chân không có mang dép. Chạy cái vô đó, rồi bộ quên đi về trong nhà rồi. Bị lo cái hồi hộp cái vụ hung nè. Cũng không lo mang giày mang dép gì, đi chừng chở vô cái đi ra bị hụt lần nữa. Dạ. Ngay đây là mấy bạn trẻ có cái câu là chạy mất dép đó. Là có thiệt đó. Có thiệt. Dạ. Thì lần đầu tiên cô gặp cô Thanh Nga là cô có kể là có một cái quả lựu đạn cay. Thì con có nhớ là đoàn Thanh Minh hình như cũng có dính một cái lần ném lựu đạn thẳng lên trên sân khấu luôn. Thì cái thời gian đó cô ở đoàn, không biết là cái ngày mà diễn ra cái sự kiện ném lựu đạn thì cô có ở trên cái sân khấu đó không ạ? Cái sự kiện đó thì cô lại là một cái người gần như cũng là những vai chính trong đó. Wow. Bị nữa. Dạ. Trời ơi. Thì cái đêm đó là diễn Tiếng Trống Mê Linh ở rạp Lao Động. Thì cái màn mà chị Nga cầm cây đuốc mà nói hỡi đồng bào trăm họ, giặc Đông Hán đang xéo giày đất nước gì đó. Nói xong cái chị mới nói thề hy sinh giết giặc cứu non sông. Hỡi đồng bào trăm họ, giặc Đông Hán đang xéo giày đất nước, nhục nào hơn nhục nô lệ ngoại bang. Thà chết mà đứng thẳng, không cam chịu sống quỳ. Đất nước Nam Cẩm Tú, người dân Nam anh hùng, trước đền thờ quốc tổ, thề hy sinh giết giặc cứu non sông. Thì dứt cái câu đó thì nhạc lên đó, thì màn từ từ kéo vô, thì tự nhiên cái một trái lựu đạn quăng lên đó, thì dội trúng cái đờ Covid
Đề cờ phích là cái cảnh đang buông xuống để cho anh Bảo Quốc với chú Chí Hiếu ra. Thì vừa buông xuống thì nó dội vô cái đó, nó rớt trở xuống dàn nhạc. Dạ. Thì khi nó rớt xuống dàn nhạc thì đề cờ phích mới đi tới đây thì cái miệng đạn nó vẫn còn chung lên, nó bung lên đó thì trúng mình. Dạ. Mình với chị Nga trúng. Tại vì cái lúc vừa xong cái cảnh đó đó thì cô đứng lại, cô thấy anh Thanh Sang hỏi chị Nga, hỏi ủa sao lúc nãy mà sao Nga không cầm cái đuốc liền mà thấy làm như lo ra vậy. Cái chị Nga mới nói không biết làm sao nãy cái mình đứng lại mình nghe, thay vì chạy vô thay đồ đi, cái tuồng tiếng trống Mê Linh là thay đồ liên tục, mình đứng lại mình nghe cái là làm cái âm lên là bị mình xây lưng lại vậy nè. Thì chị Nga cũng xây lưng lại đó, đứng vậy đó, cái chị Nga bị vô trong lưng, mình bị vô trong cái ót nè, vô đầu. Thì lúc đó cái cô ngã xuống sân khấu mà cô lại thấy cũng như là mình bị điện giật á. Bắn người lên nhờ cái rồi thôi, cái nằm đó rên. Thì một cái micro của hồi xưa micro treo á, cái ông đó hết hồn cũng buông micro xuống, rớt xuống nhá. Thì mình nằm kế bên micro mình rên hư. Thì ở trong cái dàn âm thanh, mấy chú mà ngồi coi âm thanh nó nghe, tự nhiên nghe cái tiếng rên đâu trong đó, mới nhìn ra sân khấu á thì thấy mình. Xuân Lan kìa chạy ra có sao. Nó chạy ra đỡ vô ẩm vô trong đầu hội. Là lúc đó cái hậu trường náo loạn hết trơn. Thì chị Nga mới phát hiện là cái áo dài của chị Nga bị ướt máu ở lưng. Đó thì anh Lân mới nói nhanh lên lấy xe đi bệnh viện liền. Đúng không? Thì anh Lân mới đỡ chị Nga. Thì trong đoàn chỉ có anh Thanh Tú là ảnh là thanh niên, ảnh vạm vỡ, ảnh mạnh đó. Ảnh tới anh ẵm mình chạy xuống mấy tầng lầu ở đập lao động, mà nếu mà đi cái hậu trường ở lầu 2 luôn, chạy xuống thì xe ở ngoài trước. Thì nhớ một cái kỷ niệm cũng vui là chị Trâm Bích Liễu mới chạy theo anh Thanh Tú, chạy xuống cái chị Liễu mới vừa chung theo vô trong xe. Cái mình nói Liễu ơi gỡ lông mi cất lông mi giùm. Sợ là đi vô trong bệnh viện rồi lu bu rồi chỉ sợ rồi mất lông mi thôi. Lông mi. Cũng còn tỉnh táo, còn biết lo mấy cái đồ mà mặc đồ hát đi luôn á. Con phải kể rõ một chút để cho quý vị khán giả hiểu á, là cái tuồng tiếng trống Mê Linh á, là cái người viết tuồng là ông Vĩnh Điền, viết dựa trên một cái vở tuồng ở ngoài Bắc, nếu con nhớ không lầm. Thì nó nói về hai chị em Trưng Trắc và Trưng Nhị đánh giặc. Cô Thanh Nga thì đóng vai Trưng Trắc và giải cứu cho anh Thi Sách là chồng, là do anh Thanh Sang đóng. Thì đó là một cái vở mà cái tuồng tích của nó là chống tàu, và cái thời gian đó là thời gian khá là nhạy cảm khi mà mình bắt đầu có những cái xung đột biên giới. Thì xin cô kể tiếp, thì sau khi mà cô vào bệnh viện thì vết thương của cô như thế nào, rồi vết thương của cô Thanh Nga như thế nào, và dường như là có 2 người nhạc công thiệt mạng trong cái đêm đó, đúng không ạ? Thì trong ngay lúc đó thì bên ban nhạc á, có anh Mùi với anh Đức. Thì hai anh đó hình như là mình nghe nói là ảnh chạy ra ngoài rồi ảnh té xuống, rồi người ta giẫm đạp lên rồi ảnh chết luôn. Thì ảnh là bị nặng nhất. Thì lúc đó có anh bị thương á, thì có chú Chí Hiếu. Rồi ở dưới ban nhạc thì có anh Lục Tích Hồng với chú Đeni, thì bị thương ở tai ấy đâu. Thì còn trên sân khấu thì mình với chị Nga đó. Thì khi mà vô trong bệnh viện á, thì mổ thì chị Nga cũng như là hình như chị Nga có mổ, có đưa chị Nga vô phòng mổ để lấy vết miễn, nhưng mà sau đó rồi mai lại nói thôi để vậy luôn. Thì chị Nga xin về chứ không nằm bệnh viện. Còn mình thì đêm đó vô nằm bệnh viện. Thì có mấy anh mà bên trật tự là anh Nghĩa với anh Cát đi theo để mà chăm cho mình. Lúc đó nhà không có ai hay hết trơn,
nhà mình ở trong thành phố chứ mà không có cho gia đình biết nữa, không có ai về báo. Rồi lúc đó là mẹ của mình đó là ở trên Củ Chi á, nhà Củ Chi, cả nhà giấu luôn, giấu không cho má biết là mà mình bị thương nữa. Rồi cái vết thương của cô Thì có phải mổ cái không cô? vết của cô thì khi mà vô tới bác sĩ á, thì bác sĩ họ coi, họ nói thôi là cho lành luôn, chứ không có, rồi để miễn rỗng luôn. Rồi sau này tự nó theo cái mỡ á, lòi ra. Thì tự cỡ mấy năm sau, lúc đó mình đang đi hát cho đoàn Long An 2, bữa nó tập tuồng đang gãi gãi, tự nhiên nó rớt ra, rớt ra miếng miệng luôn á. Trời ơi. Wow, nghe cô kể chuyện nghe rất là nhẹ nhàng, kiểu như là bị ném bom xong rồi còn sợ phục trang, còn sợ mất mi giả, nhưng mà thật ra là nghe thì thấy nhẹ nhàng nhưng mà thật ra rất là nguy hiểm. Là bởi vì không thể mổ ra, không thể mổ lấy cái mảnh đó ra mà phải để ở trong đó, và mấy năm sau tự động cái mảnh đó nó lại lòi ra. Rồi con thấy đây là một điều rất là kỳ diệu. Thì con muốn hỏi tiếp là sau khi mà mình gặp một cái biến cố lớn như vậy, có nghĩa là đang diễn, và cũng phải nói là rất là may mắn là bởi vì cái trái lựu đạn nó đã dính vào cái màng và nó dội ngược lại, chứ nếu như mà nó đi vào sâu hơn thì có lẽ như là mọi chuyện nó sẽ rất là tệ rồi, đúng không cô? Thì sau cái biến cố đó thì phản ứng của mọi người trong đoàn như thế nào? Dường như sau đó vẫn tiếp tục diễn những cái tuồng như là Tiếng Trống Mê Linh hay là Như Vân Nga, đúng không? Đúng ra thì lúc đó là cái tình hình nó cũng rối beng, mà cũng không hiểu cái nguyên nhân gì trơn. Các đoàn sáng hôm sau cô còn nằm ở bệnh viện là các diễn viên của những đoàn Minh Tơ, là bạn bè này kia, rồi Phước Chung, rồi Sài Gòn 1, rồi các bạn bè đều chạy vô thăm mình hết. Thì mình nhớ là lúc đó chị Bạch Lê á, chị mới vô, chị cởi mấy cái áo hát ra bắt đầu thay lại cái đồ thường phục cho mình đó. Rồi chị Nga thì mỗi ngày đi thay băng chứ không có nằm viện. Chị Nga đi thay băng thì mỗi ngày khi chị Nga vừa bị vậy thì khán giả này kia rồi cũng quà bánh cho chị Nga nhiều lắm, nhưng mà hãy chị Nga đi vô thăm mình á là chia cho mình phân nửa. Có bánh trái cây cái gì cũng chia để cái giường của mình nằm thôi, đồ ăn ngọt luôn. Mà vui cái là bạn bè các nơi lại rồi nói chuyện, rồi mình cũng không biết là cái tình hình ở ngoài, không biết nó làm sao vậy, mình cũng lo nói chuyện, lo bạn bè người ta hỏi thăm đêm đó làm sao. Cái tới chừng qua 1-2 ngày sau cái đám tang của anh Mùi anh Đức, là lúc đó là đoàn Thanh Minh là đi theo rất là đông. Đi ngang bệnh viện Sài Gòn mình chạy ra cái mình nhìn, cái lúc đó cái mình mới bắt đầu có lại cái cảm giác mà cái tai nạn bữa đó. Bắt đầu cái mình đứng đó mình khóc luôn, chứ hôm nay cũng không khóc nha, hôm nay là bị vậy, chứ còn người ta thăm vui quá mà nói chuyện rồi này kia ồn ào, có lâu lâu có dịp. Chứ cái vết thương thì mình thấy vậy cái cũng không có đến nỗi nào, cũng vẫn còn tỉnh táo. Tới chừng mà thấy anh Mùi anh Đức đi ngang rồi thôi khóc quá chừng luôn. Thì sau đó thì mình cũng xuất viện về đoàn cũng họp lại thì chị Nga cũng vẫn là rất là kiên cường. Chị Nga nói là đoàn vẫn diễn trở lại bình thường. Thì trong cái trận đó thì có một với khán giả, thì có một chị khán giả cũng lớn tuổi rồi, là chị đó tên là chị Thảo, chị bán trái cây ở chợ Sài Gòn á, là fan ruột của đoàn nha. Chị Thảo mới ngồi, cái chị Thảo bị một miếng ngay vô mặt kìa. Thì có mình riêng chị Thảo bị thương, bị chị ngồi ghế VIP mà ngồi sau lưng dàn nhạc á. Thì chị Nga mới nói là bây giờ đoàn sẽ diễn lại bình thường,
Thì cái đêm đó thì trước khi ra diễn á, thì chị Nga mới mình nhớ là diễn Tấm Lòng Của Biển. Thì mình cái tuần đó thì ít diễn viên lắm, mình không có vai, thì mình có lên để ca mấy câu giọng cổ lúc mở màn. Thì chị Nga mới nói đứng kế bên mình lúc mà nói chuyện về rồi trước khi diễn đó. Thì ở dưới Sở Văn hóa cũng lên, cũng tặng hoa này nọ, khích lệ tinh thần diễn viên. Cái chị Nga chị mới tự nhiên đứng sân khấu, chị kể cho mình nghe. Chị nói đêm qua chị nằm chim bao á, chị thấy nó quăng lên nữa. Cái nói chị thấy mình hát lại nó quăng lên nữa. Cái hỏi rồi sao chuyện sao? Không có, chị chụp lại cái chị lấy chị quăng trở xuống. Trời ơi. Chị kể tỉnh bơ nhưng là không có chuyện gì xảy ra. Cái trước khi diễn đó thì Xuân Lan mới ra ca mấy câu giọng cổ, tại không có tuồng mà ra ca mấy câu giọng cổ. Mở màn ra nhìn thấy bà Thảo khán giả mình đó ngồi ngay chỗ cũ luôn, coi như không có gì xảy ra luôn. Ngày thường là lúc nào chị cũng ngồi ghế đó, rồi bây giờ cũng vẫn ngồi ghế đó. Dì Thảo mà khác cái còn có một miếng băng thật là bự trên mặt. Hay quá cô. Câu chuyện này quá hay. Khán giả thật là cũng gan dạ và cũng tất cả làm như là không có chuyện gì xảy ra. Cô vừa cho con cũng như là quý khán giả nghe một cái câu chuyện nó nói lên cái sức mạnh kỳ diệu của nghệ thuật. Là bởi vì sau một cái sự việc kinh hoàng như vậy, nhưng mà người diễn viên họ vẫn diễn, và khán giả họ vẫn đến sân khấu và họ vẫn ngồi ngay hàng đầu, vẫn đông nghẹt và cum lê ghế bình thường, không có sợ gì hết, không có vắng một người nào. Mà mình tiếp tục hát những cái tuồng như là Tiếng Trống Mê Linh, như là Thái hậu Như Vân Nga, đúng không, để khuếch trương cái lòng yêu nước và lòng tự hào dân tộc của mình vào một cái giai đoạn rất là nhạy cảm. Và không lâu sau đó thì cái chuyện đau buồn đã diễn ra vào năm 1978 và chúng ta mất cô Thanh Nga mãi mãi. Thì con không biết là lúc xảy ra cái sự việc đó thì cô đón nhận cái tin đó như thế nào? Ai báo cái tin đó cho cô biết? Lúc đó thì cái vở Thái hậu Như Vân Nga hát chiều Chủ nhật thì là cô hát. Rồi tới buổi tối thì Ngọc Bích hát. Hồi đó Đúp Lê Hiệu Quý Kỳ qua. Thì tới tối mới xảy ra. Thì cái buổi chiều đó lúc mà mình vô hồi đó thì như cái phòng thay đồ, cái rideau, cái vô thay đồ với chị Nga, cái gặp chị Nga nói chỉ còn vui lắm, vô tư lắm. Em đi qua bên Thương Xá Tắc Điêu, bán dầu thơm nhiều lắm mà rẻ lắm mà kìa, với cũng còn suối mình như vậy đó anh nhớ. Còn cái mình mới hết tuần rồi, thay đồ xong cái thay vì đi về trước, chạy qua bên rạp Kinh Thành chơi với Đoàn Minh Tơ và chị Bạch Lê hát bển á. Thì vô chơi cái tự nhiên cái hồi xưa thì đi đâu cũng lưu bút hay là hình ảnh. Em thấy chị Bạch Lê cũng hơi lưu bu thì xin hình trước. Chị Lê cho mình tấm hình kỷ niệm. Chị Lê chị ký Bạch Lê tặng Xuân Lan 26 tháng 11. Thì chỉ ghi ngày, chỉ cẩn thận chỉ ghi ngày. Rồi thôi đem về cũng không có nghĩ cái gì hết. Thì đó là đêm Chủ nhật. Nhật thứ hai là các đoàn đều nghỉ hết. Thì mình nhân cái cơ hội mà đoàn nghỉ đó thì mình mới về thăm má ở Củ Chi. Mỗi tuần là Chủ nhật xong là thứ hai là ở Củ Chi. Tới chiều thứ ba đó là khi đoàn diễn lại thì mình mới từ Củ Chi mình trở lên. Thì tới chiều thứ ba vừa về tới nhà đó thì tới nhà ở tới Sài Gòn á, mình ở chung với bà chị. Thì bà chị nói là Lan ơi, hồi nãy ở bên đoàn Thanh Nga đó, đoàn Thanh Minh đó, người ta nói xuống, ta nói chị Nga mất rồi kìa. Cái mình nói cái này là không có tin, mấy cái tụi nó hay đồn tin dịch như vậy đó. Không có tin. Nhưng mà chị mình nói là chính
thằng Hải là con của, là em của Hữu Châu, em anh của Hữu Châu, là lại cho hay mà. Thì chừng đó mình mới hoảng hồn đó, trời, không lẽ là sự thật đó. Thì mới là chạy về, mới chạy lên hỏi thăm này nọ, thì chạy thẳng về lại nhà chị Nga. Nhà chị Nga thì thấy là đóng cửa, chạy qua nhà mợ bên mày cũng đóng cửa, chạy lên bệnh viện Sài Gòn thì mới biết là thật. Và những ngày sau đó là chương trình tang lễ đúng không ạ? Rồi sau đó thì cô đã sống tiếp và diễn tiếp ở đoàn Thanh Minh như thế nào khi không còn cô Thanh Nga ở đó nữa? Hôm sau đó thì coi như là cái chuyến đó là một cái chuyến mà đoàn rất là buồn. Kỳ này là buồn hơn lần trước luôn, tại vì cứ mỗi lần mất 2 người. Lần trước là anh Mùi với anh Đức, kỳ này chị Nga với anh Lân mới là nặng hơn nữa. Thì lúc đó ở trên sở rồi kia mới nói là thôi bây giờ cái vai Thái Hậu á, thì coi trong đoàn còn ai nữa thì đẩy lên hát, chứ cũng chưa có mời được diễn viên nào ở ngoài hết. Đó, thì ở trong đoàn thì lúc đó mới đưa Kim Hương lên. Thì bắt đầu chị mới tập tuồng lại. Thì cái ngày tập tuồng á, thì đầu tiên á, thì cái vai của chị Thanh Lệ là má của Hữu Châu á, chị đóng vai Nhũ Mẫu. Thì chị ra thì cái vai Dương Vân Nga đó, Kim Hương ra, thì cái câu đầu tiên hết hỏi, thì lúc đó thì mình là Hiệu Quý Kỳ Hoa, lúc nào cũng đi theo Thái Hậu á. Thì Kim Hương mới hỏi Nhũ Mẫu đó à, con trai ta đâu? Thì chị Thanh Lệ ông vai Nhũ Mẫu. Thì Kim Hương vừa bước ra, Kim Hương coi như cái lúc đó là cái thời gian mà chị Nga mất là đoàn nghỉ cũng dài hơn một chút, rồi mới hát lại, mới tập tuồng. Rồi thì Kim Hương mới về nói Nhũ Mẫu đó à, con trai ta đâu? Chị Thanh Lệ đứng hình, tự nhiên cái chỉ ngẹn, cái mình đây mình cũng ngẹn, tại vì mọi ngày á, cái cảnh này là chị Nga, cái khung cảnh rất là quen thuộc, coi như những cái vở của mình đã diễn ở Thanh Minh thì cái gì nó cũng nối tiếp với nhau và nó rất là quen thuộc luôn. Thì tới chừng hỏi Nhũ Mẫu đó à, con trai ta đâu? Thì chị lại đứng đó nghẹn, cái bên này mình đứng mình khóc, rồi tự nhiên sân khấu không tập tuồng được nữa. Nguyên mấy đứa đứng một cái cảm xúc bằng không biết làm sao mà tả. Tại vì mất mát đó, mất chị Nga nữa. Sau đó dường như là cô cũng có thời gian đóng thế vai Quỳnh Nga, từ công chúa Bích Vân nay đã trở thành Quỳnh Nga, và giống như là mình chuyển qua một cái kiểu tâm lý khác. Thì không biết cô có cái kỷ niệm nào khi cô vào một cái vai mà ngày xưa là đối thủ của mình trong cái tuồng không ạ? Thì thật ra thì lúc đó thì các diễn viên nữ á, thì đều được phân mỗi đứa đóng một vai của chị Nga. Thì Xuân Lan thì đưa cái vai Quỳnh Nga là cũng như một cái đào ca. Thì lúc đó mình cũng ca thôi, ca thảm ca mùi thì không nghĩ gì hết, nhưng mà biết sao bây giờ phải làm sao rập khuôn chị Nga. Tại vì á, mấy đứa bên đoàn của mình á, từ ban múa cho tới mình, tới Kim Hương, mấy đứa đều là có cái là thần tượng chị Nga quá rồi. Hãy khi mà diễn cái nào của chị là không có hát cho mình mà hát theo cái rập khuôn á. thì ra thì cũng phải dịu dàng, cũng phải ấy, chị Nga làm như thế nào thì cũng diễn. Cái tới chừng diễn xong á, mình có hỏi mợ nói, mợ ơi nay sao? Mợ nói
Rồi khán giả nói giống hả con? Đó, vậy là thành công. Khán giả nói giống chứ không có nói hay nghe. Dạ. Nói còn giống á. Dạ, là bà bầu thơ đúng không ạ? Dạ, bà bầu thơ nói thôi cũng được, cái con khán giả nói giống đó. Dạ. Dạ thôi giống là được rồi. Dạ, đúng giống không con? tức là ráng. Dạ. Làm sao nó dịu dàng, làm sao mà được mềm mỏng. Dạ, từ một vai Bích Vân dữ dằn kiêu ngạo mà chuyển qua một vai mềm mỏng mà được khen giống thì cũng là một thành công. Dạ, thành công. Dạ. Thì nãy giờ nghe những cái chuyện rất là buồn, nhưng mà cũng kết lại là cuộc sống vẫn phải tiếp diễn và mọi thứ vẫn trôi đi như vậy. Để không khí tươi sáng lên một chút thì con muốn mang đến cho quý vị khán giả một cái kỷ vật mà hôm nay cô đã mang đến đây để chia sẻ với tụi con. Xin giới thiệu với quý vị, đây là cuốn lưu bút kỷ niệm của cô Xuân Lan. Cuốn lưu bút này năm nay bao nhiêu tuổi hả cô ha? Cuốn lưu bút này lần đầu tiên được viết năm 74 tới giờ. Năm 74, có nghĩa là wow, gần nửa thế kỷ. Các bạn 49 năm. Dạ, các bạn trẻ và đặc biệt là các bạn Gen Z sau này chắc là sẽ không biết đến những kỷ vật như thế này, là bởi vì ngày xưa là mình gặp nhau rất là khó. Mỗi lần gặp nhau thì không biết bao giờ sẽ gặp lại. Mỗi lần mà chia tay nhau thì không biết bao giờ gặp lại. Và ngày xưa cũng chưa có điện thoại, chưa có máy nhắn tin, nên là mình muốn nhớ nhau là mình sẽ dán hình rồi mình sẽ viết vào đây. Đó, đây vẽ tranh rồi để mình lưu lại những cái kỷ niệm. Thì từ ngày mà có Facebook thì người ta không còn dùng lưu bút nữa. Đây là một cái trang mở lời. Con xin phép đọc cho quý vị khán giả nghe cái trang mở lời. Thường thì khi mà mình có một cái cuốn lưu bút mình đưa cho bạn bè mình viết thì trước tiên là mình phải viết trước, để giống như là mình giới thiệu, để mời bạn bè viết cho mình đó. Thì con xin phép con được đọc. Các bạn thân mến, Xuân Lan vô cùng cảm động không biết phải nói gì khi trao quyển lưu bút này đến tay các bạn. Lan cảm thấy một chút gì bâng khuâng, một chút gì tiếc nuối khi nhìn thời gian cứ vô tình lặng lẽ trôi nhanh, mang theo hình bóng thân yêu của các bạn. Biệt ly hình như tạo hóa đã sẵn dành định luật ấy cho chúng ta, và chúng ta đành cúi đầu chấp nhận. Đây là một cái đoạn ngắn ở trong cái trang mà cô viết. Thì chúng ta thấy là ở đây là cứ ai viết xong là sẽ ký tên rồi dán hình, rồi có người còn vẽ tranh nữa. Đây có rất là nhiều nhân vật nổi tiếng. Đây là trang của cô Thanh Nga. Và dường như là cái trang của cô Thanh Nga là cái trang duy nhất mà hình là có hình màu. Là còn lại là con thấy được, con để ý thấy là toàn bộ là hình trắng đen. Thì không biết tại sao cô Thanh Nga lại hình màu và khác biệt hoàn toàn với những cái trang khác ạ? Là tại vì lúc đó chị Nga ở trên thành phố, chị Nga tiến bộ hơn. Chị tiếp cận với hình màu, hồi đó chụp hình màu mắc lắm á. Dạ. Nên là hồi đó là riêng cô Thanh Nga là được đặc biệt là có hình màu. Dạ, là tại vì cô ở thành phố, còn những nghệ sĩ này là những người họ hay diễn ở tỉnh hả cô hả? Dạ. Thì không biết trong những cái lưu bút này thì có một cái trang nào mà đặc biệt với cô không? Đối với cô thì trang nào cũng đặc biệt á. Dạ. Nhưng mà cũng có những cái trang như của Ngân Hà, dạ, Đức Lợi, dạ, rồi những người bây giờ mất rồi thì mình cũng buồn. Có anh Minh Vương. Dạ. Con có nhớ có lần cô cho con coi cái cuốn này thì con có nhớ một cái trang rất là đặc biệt của cố soạn giả Kiên Giang. Kiên Giang. Dạ. Chú Kiên Giang, chị Kim Phương nè. Dạ. Đây. Chú Kiên Giang khởi đầu rất là dễ thương, là chú nói là chú đã ngưng viết lưu bút từ khi mà cô còn chưa ra đời nữa. Tại vì lưu bút là vốn là dành cho lứa tuổi học trò, đúng không ạ? Trong khi cô đã lớn và cô đã đi hát, đã trải qua rất là nhiều những cái dâu bể cuộc đời, thì không biết là lúc mà cô viết cái lưu bút này là vì sao cô lại viết cái lưu bút này? Cô lại nảy ra cái ý định là mình sẽ làm một cuốn lưu bút ạ?
hồi đó đó thì khi mà cô đi diễn đó, đi lưu diễn thì thường thường là mình hay ở nhờ nhà của khán giả. Dạ. Mà khán giả thì mình ở tới chừng mấy ngày mà mình chuẩn bị mình đi á, thì cái tình cảm của người ta tội lắm. Dạ. Thì cũng quyến luyến rồi khóc này kia, rồi có nhiều khi cái mình mới nảy ra cái viết lưu bút này để cho mấy cái bạn bè khán giả đó. Dạ. Họ viết vài chữ để sau này mình đi về mình cũng còn nhớ lại thời gian đó mình ghé Phan Rang, Phan Rí hay đâu đó thì có những cái người bạn ở đó. Dạ. Họ viết cho mình đó. Dạ. Thì mình mới viết, mới đặt ra cuốn lưu bút. Rồi sau này á, tới chừng cô đi cho đoàn Quốc Hương Kim Chưởng á, thì lúc đó đi lưu diễn thì cũng miền Trung cũng rất là xa xôi, cũng buồn lắm. Thì anh em trong đoàn thương nhau lắm, coi như là từ mấy em hậu đài rồi nó cũng coi mình như là chị em ruột vậy đó. Yeah. Hậu đài hay mấy người làm ánh sáng rồi nó trở thành như là một đúng là một đoàn luôn á. Yeah. Thì tới chừng mà nghe mình được đoàn Việt Nam Minh Dương kêu về đi đó. Yeah. Thì tất cả cũng như là một cái sốc kìa. Đứa nào nó cũng muốn mình ở lại, nó quyến luyến á. Yeah. Thì mới bắt đầu đưa cuốn lưu bút cho viết. Thành ra cuốn lưu bút có những người làm hậu đài, vệ sĩ cũng viết. Yeah, yeah. Rồi bạn bè bên nữ diễn viên đó, mà nói chung là cái lưu bút á, khi mình đưa cho người ta viết, đương nhiên là giữa mình với người đó cũng có một cái tình cảm rất là sâu. Yeah. Thì người ta mới nhận lời viết cho mình. Yeah. Mà mình mới có can đảm mình đưa cho người đó viết. Yeah. Chứ còn nếu mà cái tiếp xúc hời hợt thì viết không được, viết không có ra. Yeah. Con thấy là trong đây văn của các cô chú thời trước rất là đẹp. Văn rất là đẹp mà hình cũng rất đẹp. Là cần phải nói rõ là hình ngày xưa rửa rất là mắc tiền. Nên là để tặng một bức hình vô trong một cái cuốn lưu bút như thế này là cũng không phải là chuyện đơn giản, đúng không cô? Dạ. Con thấy ở trong đây phải gọi là ông Kiên Giang mới đúng chứ hả con hả? Dạ. Có viết một cái đoạn như thế này. Con xin phép con đọc trước khi con hỏi cô. Nghệ sĩ sẽ sống và chết vì hư danh ảo tưởng mà họ cho là danh vọng, theo lối sống đen tối của 4 câu thơ này. Buông xuống màn nhung danh vọng hết, người về lòng rũ sạch sầu thương, người vào cởi áo lau son phấn, trả cả vinh hoa lẫn đoạn trường. Phải đạp đổ nội dung của 4 câu thơ, quan niệm sai lầm về con người và cuộc đời nghệ sĩ. Thì đây là một cái đoạn văn, một cái thông điệp rất là mạnh trong một cái bài lưu bút và gần như là một cái bài tạp bút rất là hay này. Thì con không biết là sau khi gửi cái cuốn sách này, gửi cái lưu bút này cho cô thì cô và cố nghệ sĩ Kiên Giang có gặp nhau và nói thêm về cái ý này không ạ? Tôi cảm ơn Bình. Yeah. Có lẽ Bình là người đầu tiên là lưu ý tới cái bài của chú Kiên Giang. Yeah. Tại vì chú viết dài quá, có nhiều khi các bạn mà xem thì chỉ xem nghệ sĩ thôi chứ không ai đọc nổi cái bài của chú. Yeah. Thì thật ra thì chú Kiên Giang cũng muốn vừa gửi gắm cho mình cái ý là cái nghệ thuật sân khấu á, thì ý chú nói là đạp bỏ những cái mà quỷ mị quá. Thí dụ như nói là người giàu cởi áo lau son phấn, trả cả vinh hoa lẫn đoạn trường. Thì chú nghĩ là cái thời mà nghệ sĩ của cách mạng á, thì người nghệ sĩ là người lính. Thì mình phải có một cái chút nào đó dũng cảm lên, hy sinh hơn một chút. Nhất là cái thời đó là mình va chạm vô hai cái trận mà tai nạn như vậy đó. Thì mình cũng vẫn là dũng cảm. Thì lúc đó thì cô Lan thì thường là cũng thường đi những cái như là đi hát xung kích, làm những cái công tác ở ngoài cái đêm diễn của mình đó. Thí dụ ban ngày cũng phải đi hội họp với các đoàn này kia, hoặc là đi phục vụ cho
thanh niên xung phong ở Lê Minh Xuân. Dạ. Đó, thì cái chú Kiên Giang đánh giá đó là những cái mà người nghệ sĩ trẻ phải cũng như là có một cái dũng cảm. Dạ. Để hiểu thêm về cái đoạn đó thì con xin phép cô được đọc cái đoạn đầu như thế này. 31 năm trước, chú đã đến với nghệ thuật sân khấu và nghệ sĩ trong chiến khu. Lúc đó chú là trưởng ban đoàn văn nghệ thiếu nhi, ca sĩ, diễn viên, nhạc công, đều cỡ 8 đến 13, 14 tuổi. Đi đó đi đây bằng ghe chèo, không có đèn măng sông thì xài đuốc dầu chai hoặc lá dừa để làm ánh sáng sân khấu. Có khi mượn ánh trăng thay ánh đèn cho các cháu biểu diễn. Sân khấu kê bằng ván ngựa, phong màn kết bằng vải, mền, đệm chiếu. Hoa rừng hoa dại làm đẹp sân khấu mỗi đêm. Không người nào ăn lương và nói đến tiền. Đào kép tí hon và ông bầu chỉ có một bộ đồ dính da. Anh chị lớn nhường khăn áo cho em cháu để đóng tuồng là chuyện bình thường. Chị nuôi vừa nấu cơm vừa làm nữ y tá, vừa vá áo quần, kim công nhân, bày dọn và chèo ghe. Đoàn đến đâu cũng ăn ở trong quần chúng. Đi ai cũng thương mến nên đồ ăn phủ phê. Mỗi lần ghe hát dọn đi, các má chiến khu sẽ khóc sướt mướt. Dạ, mình thấy một cái nghề rất là đẹp. Và vì đoạn văn, cái đoạn lưu bút này rất là dài nên là con không có thể đọc hết được. Nhưng mà con biết được một cái ý chính, đó là ông Kiên Giang muốn nói rằng thật ra nghề nghệ sĩ rất là đẹp. Và một người nghệ sĩ hoàn toàn có thể sống một cách hạnh phúc được, chứ không cần phải bị lệ vào một cái suy nghĩ là nghệ sĩ là phải đau khổ, đau thương rồi có một cái đời sống nó khổ sở. Nếu như vậy thì chẳng còn ai dám làm nghệ sĩ nữa. Đúng không cô? Vậy thì khi cô nhìn lại cái hành trình của cô với sân khấu thì cô có thấy mình là một cái người hạnh phúc không? Và nếu cho cô chọn lại thì cô có tiếp tục muốn trở thành một người nghệ sĩ hay không ạ? Có lẽ là trong cuộc đời của cô thì ngoài những cái gì xung quanh đó, thì khi nói tới cái ngành sân khấu của mình đó là cái hạnh phúc nhất. Dạ. Có thể là có những lúc mà mình đang có cái chuyện buồn hay cái gì đó, nhưng mà mình có một cái công tác nào với sân khấu là mình quên hết. Dạ. Gần như là chỉ có sân khấu là mới là cái sự sống của mình, sự sống của tâm hồn. Dạ. Mặc dù là có đôi khi ở thời gian, có lúc mình nói đó là có khi diễn là cũng không có nhớ lãnh lương. Dạ. Không có nhớ. Nhưng mà sân khấu á, nói đúng ra thì cái ngành của mình á, nó đã đưa cho cô một cái hạnh phúc là khi mà tuổi trẻ cô đi hát thì cô có nhiêu tiền là cô đem về cho gia đình để mà cái đời sống của gia đình. Tại vì ba cô mất cái năm đó là cô mới có 13 tuổi. Yeah. Thì lúc đó má cũng cưu mang anh chị em, rồi còn nó nào cũng nhỏ mà cũng không có nghề nghiệp, không có gì hết á. Rồi cái nghề hát á, tự nhiên lại đưa mình tới cái mà kiếm tiền được để mà nuôi cả gia đình. Yeah. Cho tới sau này thì cái đó cũng là một cái điều mà mình phải mang ơn tổ nghiệp. Yeah. Cô còn nhớ là tổ nghiệp cũng rất là nhiều lần cưu mang cô, là bởi vì con biết là thông qua thời gian trò chuyện với cô ở ngoài đời thì con biết là có những cái lần mà đi diễn trước giải phóng thì máy bay thì ném bom, người ta thì xuống hầm trú ẩn, trong khi nghệ sĩ của mình thì trơ trọi giữa sân khấu, giữa bầu trời, và chỉ có cái bàn thờ tổ ở đó mà thôi, đúng không cô? Rồi những cái những cái lần mà người ta ném lựu đạn, rồi những cái ranh giới giữa sự sống và cái chết. Nhưng mà đến bây giờ hôm nay thì cô ngồi đây và cô vẫn nói là cô hạnh phúc khi được làm một người nghệ sĩ. Vậy thì con muốn kết lại với cái buổi nói chuyện của cô cháu mình bằng một cái hình ảnh màu của cô Thanh Nga, để mình thấy là sân khấu vẫn đẹp, vẫn đầy màu sắc, và theo một cách nào đó thì những cái vai diễn của cô Thanh Nga nó vẫn sống
sống mãi ở trong lòng của những cái người yêu nghệ thuật. Và những tuồng như là Bên Cầu Dịch Lụa hay là Tiếng Trống Mê Linh, thật là may mắn chúng ta vẫn có thể tìm xem ở trên YouTube. Rất là mong là sau số phát sóng này chúng ta sẽ một lần nữa lên YouTube để cùng xem Bên Cầu Dịch Lụa và cùng gặp lại, cùng tái ngộ cô Thanh Nga cũng như là cô Xuân Lan thời còn trẻ, để chúng ta gặp lại Bích Vân công chúa, và cô mãi mãi là Bích Vân công chúa trong lòng của khán giả Mô Điệu. Rất là cảm ơn cô ngày hôm nay đã đến đây với tụi con. Cô rất cảm ơn Bình, và cô cũng có một cái lời kết là như vậy, là sau một thời gian coi như cả cuộc đời, bây giờ ngồi nhìn lại thì cô thấy là cái thời gian mình đi hát mình quá may mắn. May mắn không phải là mình nói về cái danh vọng tiền bạc gì, nhưng mà cái may mắn là cái sự bình yên. Phải công nhận là tổ nghiệp linh thiêng và cũng che chở cho người nghệ sĩ của mình rất nhiều. Tại vì mình biết sao, khi mà đi hát cô thấy bây giờ coi như là ở ngoài người ta vẫn sống êm đềm trong gia đình, trong nhà cửa, mà bệnh này bệnh kia đủ thứ, còn tụi cô đi hát quanh năm không thuốc men, không có gì hết. Bệnh thì cạo gió. Vậy rồi thôi, rồi qua rồi đi xe mà đi miền Trung á, đi đèo đi dốc, đi những cái mà không hề xảy ra tai nạn, là hai cái. Rồi những cái mà như là những cái tai nạn mà dù có xảy ra những cái chuyện này chuyện kia thì cô vẫn bình yên. Và những cái lúc mà chiến tranh là bom đạn, có những lúc mà để cô cũng nhắc lại cái chuyện mà Bình nói hồi nãy, là trong khi người dân ở những cái vùng chiến tranh người ta có hầm trú ẩn, có bao cát đồ đầy hết, còn cải lương mình tới thì trong trên giữa trời mà không có một cái mái che, nằm ở trong cái sân bãi á, rồi nằm ở dưới gầm sân khấu giả đó, kê lên để hát, rồi mấy đứa ngủ ở dưới gầm sân khấu. Khi nửa đêm thì những trái hỏa châu buông xuống sáng rực trời, người ta trốn hết rồi, thì nghệ sĩ mình lôi nhoi ở giữa trời, không có một cái gì để mà che, thì mấy đứa không biết làm sao, bù lại ngồi xung quanh bàn thờ tổ, ngồi giữa trời mà sáng rực thấy mình rõ ràng vậy đó. Rồi thôi, rồi cùng máy bay rồi trên trời quần hay gì, rồi mình cũng chịu trận, nhưng mà cũng không sao. Không sao hết. Rồi mình cho tới ngày mình quay được về, mình giải nghệ, mình về với gia đình, rồi mình cũng vẫn được bình yên lành lặn trở về với cái mái ấm gia đình của mình. Thì cô thấy là cái đó là một cái hạnh phúc mà không có dễ gì mà có được, là do tổ nghiệp. Tổ nghiệp đã phù hộ cho mình rất là nhiều. Tổ nghiệp phù hộ cho tất cả anh em và nghệ sĩ nữa. Trên mọi đường lưu diễn, mọi cái gian nan khổ sở gì cũng mà nghệ sĩ vẫn bình yên. Con nghĩ là bởi vì thế hệ của cô chú và cả thế hệ của những người nghệ sĩ tiền phong trước nữa, họ có một cái niềm tin rất là lớn về sân khấu. Và con vẫn nhớ lời của cô Bo Bo Hoàng đã gọi sân khấu là trường hát, là nơi dạy cho người ta cái cách đối nhân xử thế và nơi để nuôi dưỡng cái lòng yêu nước. Thì cái Bên Cầu Dịch Lụa là nơi, là một cái vở cải lương mà con nghĩ là cái giá trị của nó sẽ còn sống mãi. Nói về nhân nghĩa, nói về cách người ta sống, nói về cách người ta giữ gìn cái chữ tín, đạo cái đức, tình thương thủy chung ở trong đời. Còn Tiếng Trống Mê Linh là một cái vở mà làm cho người ta thấy rằng mình tự hào mình là một người Việt Nam. Một lần nữa thì rất là cảm ơn cô ngày hôm nay đã đến đây với tụi con. Và hẹn gặp lại quý vị trong những số podcast lần sau. Cô cảm ơn Bình. Cô chào tất cả quý vị khán giả.